Một bà cụ trăm tuổi đột nhiên quỳ xuống trước mặt một cô gái trẻ giữa cả làng. Thậm chí còn cúi đầu liên tục sau khi quỳ. Nam Chi à, cậu thạch đốn của cháu. Bà cầu xin cháu cứu nó. Bà cúi đầu trước cháu đây. Hóa ra con trai bà cụ khi lên núi săn bắn, bị một con lợn rừng lâu năm đâm thủng bụng. Đưa lên trấn chữa trị thì không kịp nữa. Chỉ còn cách cầu cứu trong lúc nguy cấp. Bà ơi, cháu sẽ cố hết sức. Nam Chi à, chúng tôi đều đã xem qua vết thương này. Theo kinh nghiệm trước đây của chúng tôi, không kịp đưa đến bệnh viện, người sẽ không qua khỏi. Cháu cứ cố hết sức là được. Cháu yên tâm, có chúng tôi ở đây. Dù có không cứu được, cũng chẳng ai dám trách cháu. Cảm ơn hai bác trưởng thôn. Trong ký ức, anh thạch đốn này trước đây, lúc tôi đói khát, đã nhiều lần lén đưa bánh ngô cho tôi. Ân tình này tôi phải báo đáp. Cậu hai, cậu đi lấy cái giường gỗ của tôi ra, đưa người vào phòng anh cả cậu ở. Phòng phía đông ánh sáng tốt, tôi phải lập tức phẫu thuật cho anh thạch đốn. Như Vân, em đi kéo rèm, ngăn cách anh trai em với bệnh nhân. Mẹ đi đun thêm nước nóng. Với sự phân công của cố Nam Chi, gia đình họ Tạ vốn đang hoang mang liền bắt tay vào làm. Đúng lúc này, một giọng nói lạc lõng vang lên. Cứu gì mà cứu, bụng đã thủng cả ruột rồi. Dù là thần tiên đến cũng chẳng cứu nổi. Để xem các người dám đánh tôi, đáng đời, không chữa được thì tốt, đồ không biết điều. Cô dám cứu nó, thử xem cô dám cứu không. Tôi sẽ quay lại xử cô sau. Trời ơi, đúng là không biết tự lượng sức. Gây rối việc cứu người, đánh hắn ra ngoài cho tôi. Không thì nghe lời này xem. Ông Tạ nghe xong cầm chổi quét bắt đầu đánh. Cút ngay, đến lúc này rồi. Còn dám đe dọa tôi, con dâu tôi mà tôi không dạy được cô chắc. Cái bà Lý Xuân Hoa này đúng là quá đáng. Người làng Tạ gia chúng tôi vì cứu cố thạch đốn, nửa làng bỏ cả việc đồng áng, chạy lên nối tìm cố Nam Chi. Vậy mà Lý Xuân Hoa, người làng cố gia lại thế này. Không giúp thì thôi, còn ở đây cản trở. Ai bảo không phải chứ, có một nhà như vậy, thật làm xấu mặt làng cố gia. Không được, tôi phải ghi lại bộ mặt này. Sau này còn kể lại. Đúng, ghi lại đi. Ồ, cậu lại đổi điện thoại mới à? Cái cũ thì ngày đổi mới tôi bán trên Ái Hồi Thu rồi. Rất tiện lợi. Gần 2.000 cửa hàng trên toàn quốc. Đặt đơn là có kỹ sư đến tận nơi thu mua. Giá cả ưng ý, chuyển tiền ngay tại chỗ. Tôi dùng Huawei Mate 60 hơn 1 năm. Còn bán được 4.700 tệ đấy. Tin cậy không? Tất nhiên rồi. Ái Hồi Thu là công ty niêm yết. Máy tính bảng không dùng đến. Laptop cũng có thể bán trên Ái Hồi Thu. Thật sự rất ổn. Lát nữa tôi cũng lên xem thử. Rất nhanh, cố Nam Chi tiến hành phẫu thuật cho cố thạch đốn. Vật lý, mùi máu tanh nhanh chóng đánh thức Tạ Chấn Đình. Sao lại có mùi máu? Chẳng lẽ người phụ nữ đó làm gì gia đình tôi? Khi Tạ Chấn Đình đang rối bời, anh lại nghe thấy tiếng cố Nam Chi. Như Vân, kiểm tra số lượng dụng cụ phẫu thuật. Chuẩn bị khâu lại. Như Vân, đây chẳng phải em gái tôi sao? Họ đang làm phẫu thuật cứu người thì phải. Chẳng lẽ người phụ nữ đó là bác sĩ? Ca phẫu thuật kéo dài hơn 3 tiếng. Khi cố Nam Chi bước ra thì đã đến trưa. Ra rồi, mẹ ơi, chị Nam Chi ra rồi. Nam Chi à, thế nào rồi? Có suôn sẻ không? Phẫu thuật rất thành công. Anh thạch đốn giờ các dấu hiệu sinh tồn đều ổn định. Để tránh nhiễm trùng sau phẫu thuật, tôi đi thuốc trước cho anh ấy. Mọi người mau lên bệnh viện trấn, mua thuốc kháng viêm và thuốc hạ sốt phòng trường hợp anh ấy sốt cao. Gì cơ? Phẫu thuật thành công. Thạch đốn được cứu sống rồi. Đúng vậy, trưởng thôn, nếu không có gì bất ngờ, sau khi qua nguy hiểm, quan sát ở nhà tôi 7 ngày là anh ấy có thể về. Về nhà đi ông. Ông có nghe không? Thạch đốn nhà ta còn về được. Có, tôi nghe rồi. Chị Lan Chi, cảm ơn chị đã cứu anh cả tôi. Bao nhiêu tiền chị cứ nói. Dù có phải bán hết nhà cửa, chúng tôi cũng sẽ gom đủ để trả chị.
30 tệ là được. Gì cơ? 30 tệ thôi sao? Sao có thể chứ? Chị Lan Chi, chị có tính nhầm không? Chị cứ nói thoải mái đi. Chúng tôi thiếu gì cũng không thiếu. Tiền cứu mạng của chị. Phần còn lại, coi như dùng bánh ngô anh thạch đốn từng cho tôi để bù. Chỉ riêng thuốc mê ở thời này đã mấy chục tệ. Tính kỹ thì giá còn cao hơn. Dù nhà anh thạch đốn đông anh em, có ít tiền chưa chắc đã gom đủ. Không được, tiền cứu mạng sao dùng bánh ngô bù được. Chúng tôi sẽ đi gom. Sao lại không được? Hồi trước tôi đói không có gì ăn. Bánh ngô anh thạch đốn cho tôi cũng đã cứu mạng tôi đấy. Cứu được rồi. Thật sự cứu được rồi. Tôi nhìn qua cửa sổ, bụng anh thạch đốn đã không còn chảy máu nữa. Chị Nam Chi ơi, chị đúng là người cứu khổ cứu nạn. Chị Nam Chi, tôi cúi đầu cảm ơn chị. Tôi thật lòng biết ơn chị. Ông yên túi, ông thật có phúc. Con trai lớn nhà ông cũng có phúc. Cưới được một cô con dâu tài giỏi thế này. Đúng vậy, nhà họ Tạ chúng tôi kiếp trước chắc tích nhiều đức lắm. Ông bạn già, cảm ơn ông nhé. Đã đưa một cô gái tốt như vậy đến làng chúng tôi. Làng chúng tôi nhất định sẽ trân trọng. Tuyệt đối không đi theo vết xe đổ của làng ông. Hừ, tôi không nên vì một bình rượu cũ mà giúp hai ông bà họ Tạ. Ông còn chưa biết à? Chị dâu Trấn Đình khám bệnh cho người làng chúng tôi. Chỉ cần không lấy thuốc là không tính tiền. Ô, đặc quyền này giờ chỉ làng chúng tôi có. Người ngoài muốn cũng chẳng được đâu. Chị Nam Chi còn quay lại được không? Không, 10 con trâu cũng không kéo nổi ấy. Hôm sau, cô Nam Chi không lên nổi hái thuốc. Sáng sớm đã ở trong bếp thuốc. Mẹ Tạ cuối cùng không chịu nổi, gọi Đỗ Quế Vinh đi làm đồng cùng bà. Sao lại gọi tôi đi làm đồng? Đều là con dâu cả. Sao Nam Chi không phải làm? Sao cứ bắt tôi đi làm đồng? Cô còn mặt mũi so sánh với người ta. Chị dâu cô không làm đồng. Ở nhà vừa chăm anh cả cô, lại chăm bệnh nhân, chuẩn bị dược liệu, khám bệnh cho người ta. Cô thì làm được gì? Đừng tưởng tôi không biết, việc vệ sinh cho anh cả tôi vẫn luôn là hai ông bà làm. Cô ta chỉ ở phòng đông cho có mặt. Mọi người nghĩ sao nổi. Tốn 500 tệ mua một cô con dâu về để thờ. Không cho làm đồng, nhà bếp cũng không cho vào. Cô ta dùng dược liệu chữa bệnh cho người. Kiếm tiền rồi có đưa tôi đồng nào không? Cô ta không cho tôi tiền. Sao tôi phải chiếu theo cô ta chứ? Tức chết tôi mất thôi. Giờ tiền mua dầu nhà ta đều là chị dâu cả bỏ ra. Không có chị ấy, cả nhà chỉ có nước hút gió thôi. Cô ta muốn bỏ thì cứ bỏ. Dù sao tôi cũng chẳng thấy đồng nào. Ồ, nghe mẹ chồng và con dâu cãi nhau. Cố Nam Chi đằng thuốc trong bếp. Thật sự hơi bất ngờ, Như Vân. Mẹ, sao hôm nay mẹ không làm mẹ chồng hiền của con nữa? Chị dâu, chị không biết đâu. Chị hai luôn lấy cớ chăm con. Ở nhà chẳng làm gì cả. Nhưng hôm qua khi anh Cố Thạch Đốn được đưa đến, đúng lúc chị ấy ra nhà vệ sinh và nhìn thấy. Chị không biết đâu. Chị ấy nhảy dựng lên, kêu gào om sòm, đòi người ta mang anh ấy về. Chị ấy cứ nói này nói nọ không hay về anh ấy. Là người nhà anh Thạch Đốn cũng nóng mắt. Con với mẹ khuyên mãi cũng không được. Cuối cùng nếu không có hai bác trưởng thôn đến, anh Thạch Đốn còn chẳng vào được nhà mình. Mẹ cũng tức lắm luôn. Hay si, gặp phải một người chị em chồng ngang ngược thế này, con thật sự chẳng biết làm sao. Chỉ mong Đỗ Quế Vinh đừng làm con tuyệt vọng là được. Cuối cùng, Đỗ Quế Vinh vẫn chẳng chịu đi làm đồng, tiếp tục ở nhà làm bà lớn của mình. Tạ Như Vân bực mình, lấy luôn phần cơm của Đỗ Quế Vinh đi cho lợn ăn, khiến Đỗ Quế Vinh lại một phen mắng chửi ầm ĩ. Trong lúc bức bối, Cố Nam Chi giữa tiếng mắng đã đạp cửa phòng phía tây. Cô mắng thêm nữa, để tôi nghe xem nào. Cô tin không, tôi sẽ khâu miệng cô lại. Cô dám à, thử xem tôi dám không. Tôi khâu được cả bụng anh Cố Thạch Đốn. Chẳng lẽ không khâu được miệng cô? Không tin thì cứ thử tiếp tục. Mắng nữa đi, để tôi xem, rốt cuộc là miệng cô cứng hay kim của tôi cứng hơn. Khi nhắc đến bụng anh Thạch Đốn, Đỗ Quế Vinh lập tức im bặt. Dù sao khi anh Thạch Đốn được đưa đến, cảnh tượng bụng thủng ruột cô ta đã tận mắt thấy.
Vậy là yên ổn suốt 7 ngày. Vết thương của Thạch Đốn cũng lành gần hết. Có thể về nhà được rồi. Chị Lan Chi, đây là 100 tệ tròn, chị cầm lấy. Cậu làm gì vậy? Đã nói chỉ cần 30 tệ thôi mà. Không được, cậu hai. 100 tệ này chị Nam Chi phải nhận hết. Thật ra vài ngày trước tôi đã đi lại được. Chị Nam Chi khâu bụng tôi rất cẩn thận. Hôm nay tháo chỉ còn một hàng vết kim nhỏ. Tôi chẳng thấy đau chút nào. Đây là y thuật gì mà thần kỳ vậy? Cả bệnh viện trên trấn cũng không làm được đâu. Ai bảo không phải chứ? Quan trọng là còn rẻ nữa. Đưa tiền mà người ta chẳng lấy thêm một xu nào. Tay nghề cao thế này, có y thuật mà không tham tiền, tìm đâu ra bác sĩ như vậy? Trước đây mọi người chỉ nhờ chị ấy chữa bệnh nhỏ. Bệnh lớn thì vẫn lên bệnh viện trấn. Hôm nay thì hoàn toàn bị thuyết phục. Sau khi nhét 50 tệ vào tay nhà Cố Thạch Đốn rồi trốn mất, mọi người lập tức vây quanh Cố Nam Chi. Chị dâu Trấn Đình, ông Cung nằm liệt giường nửa năm rồi. Chị xem giúp được không? Còn em gái nhà mẹ đẻ tôi, hồi đầu xuân bị chật trần gãy xương. Lên bệnh viện trấn, giờ đi lại thành thọt chân luôn. Chị dâu Trấn Đình, chị xem giúp được không? Nó chưa tìm được nhà chồng. Chân thế này khó tìm nhà tốt. Cả đời coi như hỏng mất. Mọi người kẻ nói một câu, người góp một ý. Cố Nam Chi cuối cùng hứa sẽ khám trực tiếp xem sao. Nhưng không dám chắc chắn chữa được. Nghe nói Cố Nam Chi định lên trấn mua thuốc. Ông trưởng thôn chủ động cho mượn xe lừa của làng. Còn hỗ trợ cô 50 tệ. Coi như trợ cấp chữa bệnh cho làng. Buổi chiều, Cố Nam Chi cầm thư giới thiệu của làng lên bệnh viện trấn. Qua một bài kiểm tra đơn giản, bệnh viện xác nhận Cố Nam Chi đủ tư cách hành nghề y ở nông thôn. Rồi cấp đơn mua thuốc cho cô. Cố Nam Chi đến phòng thuốc đông y, lại gặp ông bác sĩ già từng bán kim bạc cho mình. Nghe nói cháu chữa khỏi cho một người bị lợn rừng đâm thủng bụng. Cô bé, khá lắm đấy. Không hổ là học trò của hai người đó. Tài năng như cháu. Chỉ làm bác sĩ chân đất ở làng quê nhỏ. Thật phí quá, tin từ trên truyền xuống. Sang năm kỳ thi đại học sẽ mở lại. Cháu có muốn thi đại học không? Học hệ thống một chút. Tạm thời chưa? Cô bé, đừng vội từ chối. Chỉ cần cháu muốn học y. Sau này tôi có thể giúp cháu viết thư giới thiệu. Miễn thi đại học. Đi học luôn thế nào? Cháu thấy sao? Mình gặp cao nhân ẩn mình rồi sao? Một bác sĩ bình thường ở bệnh viện trấn. Sao dám nói lời lớn như vậy? Chỉ muốn làm việc thực tế, không nói nhiều. Thư giới thiệu nhập học liên tục, ông ấy cũng làm được. Ông là ai vậy? Tôi là ai không quan trọng. Quan trọng là, nếu cháu muốn lấy nghề y làm kế sinh nhai, thì phải học đại học. Khi hệ thống y tế cơ sở hoàn thiện, những người như cháu, bác sĩ chân đất chưa học hệ thống, sẽ sớm bị đào thải. Lúc đó bát cơm của cháu sẽ mất. Nên cô bé à, tôi khuyên cháu một câu. Hy vọng cháu suy nghĩ kỹ. Nhìn xem, cách nói chuyện này giống hệt mấy vị lãnh đạo tôi gặp kiếp trước. Nói chuyện rất có tầm nhìn, cũng rất chuẩn mực. Hiểu rồi, ông này đúng là cao nhân ẩn mình. Mà còn là cao nhân có lai lịch không nhỏ. Nếu tôi suy nghĩ kỹ, lúc ông bán dụng cụ cho tôi đắt hơn, 80 tệ đó có trả lại tôi không? Ai lừa cháu chứ? Bộ kim bạc đó làm thủ công hoàn toàn. Ngoài kia đừng nói 80 tệ. Tá em không tệ chưa chắc mua được. Lấy tiền của tôi rồi, còn muốn thuyết phục tôi học y. Tôi giúp Tạ Trấn Đình đổi nghề luôn. Chẳng để ông cơ hội nào. Cố Nam Chi lấy thuốc xong, đi thẳng không ngoảnh lại. Khi về đến nhà, lại bị chị em chồng Đỗ Quế Vinh chặn ngay cửa lớn.